Xin chào các bạn, thời gian trước tôi có tách từ một thân cây tre ra thành nhiều thanh nhỏ và đã nắn thẳng tất cả chúng rồi đem phơi bên ngoài sân. Đến nay trông tất cả có vẻ đã khô ráo để có thể vót thành một khung diều. Tôi chợt nhớ đến trong những video lần trước cũng đã có rất nhiều bạn gửi yêu cầu cho chúng tôi về việc làm ra một con diều thừng ở miền đất đỏ. Để làm một con diều như thế, tôi sẽ chọn trong số tre ở đây 2 thanh tương đối thẳng, rồi cẩn thận vót 2 thanh này thành dạng hình vuông với bề dày 8mm và chiều dài 1m50. Tiếp theo ta sẽ lấy một thanh rồi làm dấu lại ở ngay giữa chính tâm, và từ dấu tâm của thanh tôi sẽ đo qua hai bên 11cm. Dùng dao ta đặt vào dấu vừa tạo được ở một bên, rồi cẩn thận vót từ 4 cạnh của thanh hướng ra bên ngoài để thanh được chuyển sang dạng tròn nhỏ dần đều ra tới ngoài phía cuối. Khi vót xong, ta sẽ thấy từ điểm bắt đầu vót sẽ được trông như vậy và nhỏ dần đến ngọn khoảng 4mm. Rồi xoay nửa bên còn lại của thanh qua, ta sẽ vót tương tự giống như nửa bên đã vót được trước đó. Với khoảng vuông còn lại ở giữa thanh, tôi cũng sẽ vắt nhẹ ở 4 cạnh đi theo như cách mà bạn đang thấy. Việc này sẽ giúp cho đoạn giữa trông liền mạch và mềm mại hơn. Và ra được một thanh có chiều cong đều bằng nhau ở hai bên như thế. Rồi lấy thanh tiếp theo, tôi cũng sẽ vót cho thanh này được bằng kích cỡ cùng chiều cong tương tự như thanh trước và ra được 2 thanh cánh cho diều. Tiếp theo, tôi sẽ tìm trong số tre một thanh khác thật thẳng có chiều dài 90cm, rồi vót thanh này thành dạng hình vuông với bề dày 1cm và ra được một thanh cán cho diều. Xong rồi lấy thêm 2 thanh nữa có chiều dài 95cm, cẩn thận vót chúng thành dạng hình tròn với đường kính 4mm. 2 thanh này sẽ có tác dụng làm phần chịu lực cho vòng đuôi. Để có thể nắn các vòng đuôi diều, tôi sẽ vót thêm 4 thanh nữa dạng tròn có đường kính 2,5mm và chiều dài khoảng 60cm. Như vậy, chúng ta đã có đủ toàn bộ tất cả các thanh cần thiết cho diều. Việc cần làm bây giờ là nối chúng lại với nhau. Tôi sẽ lấy thanh thẳng ra, rồi từ một đầu phía trên ta áng xuống khoảng 4cm và tạo thành một rãnh chữ U ngay tại vị trí vừa làm dấu. Xong rồi lấy một thanh cánh, ta đặt điểm giữa tâm của thanh vào rãnh vừa tạo. Dùng dây tôi sẽ buộc lại theo cách mà bạn đang thấy. Sau đó, từ thanh vừa buộc, ta đo xuống phía bên dưới trên thanh thẳng 5-7cm. Tôi cũng sẽ tạo thành một rãnh chữ U ngay tại dấu này, rồi lấy thanh cánh thứ hai, đặt điểm giữa tâm của thanh này vào rãnh vừa tạo. Nhưng trước khi buộc, ta cũng cần phải để thanh sau được thẳng song song với thanh trước trên cùng một bề mặt, rồi mới buộc cố định lại. Tiếp theo, từ ngoài một đầu cánh, tôi khép 2 thanh lại với nhau và buộc giữ chúng lại như vậy. Ta cũng sẽ qua đầu cánh ở bên, buộc tương tự giống như thế. Rồi từ giữa cánh, ta sẽ làm dấu lại ở giữa bụng diều trên thanh thẳng và dùng một sợi dây dài, ta sẽ buộc vào vị trí giao nhau phía bên ngoài đầu cánh, rồi đưa dây về dấu vừa có ở giữa bụng diều. Tôi quấn qua một vòng dây và kéo mạnh tay cho đầu cánh bên ngoài được cong hướng lên trên. Khi chiều cong đã được như ý muốn, ta sẽ thắt một vòng dây giữa bụng diều, rồi đưa dây này về bên phía đầu còn lại buộc tương tự như thế. Ở đây, tôi đã đo được nửa cánh khi cong có chiều dài 60cm. Để khoảng rộng ở hai bên cánh được đều bằng nhau, ta sẽ đo từ thanh thẳng hướng ra bên ngoài đầu cánh 45cm ở thanh cánh trên và 45cm cho thanh cánh dưới. Dùng dây tôi buộc vào dấu vừa có ở một thanh và đưa dây về dấu của thanh ở bên, quấn qua một vòng. Ta sẽ kéo căng dây một chút giúp 2 thanh này được thu hẹp bề rộng lại khoảng 37cm, rồi mới buộc chặt dây. Với nửa cánh phía bên, tôi cũng sẽ buộc tương tự giống như bên đã buộc được trước đó và có được một cánh diều hai bên đều nhau trông như thế. Nếu cánh đã được vuông góc với thanh thẳng thì ta có thể nhỏ keo vào các vị trí đã buộc, giúp điểm nối được chắc chắn hơn. Việc tiếp theo sẽ là nối đuôi cho diều. Tôi đo từ thanh cánh bên dưới xuống 6cm trên thanh thẳng, rồi lấy một thanh chịu lực của đuôi, đặt điểm giữa tâm của thanh vào dấu vừa có, buộc chặt lại tại đó. Đồng thời đo từ thanh vừa buộc xuống tiếp 8cm và đặt điểm giữa tâm của thanh thứ hai vào dấu vừa có để cố định lại như thế. Tuy nhiên, khi buộc xong, ta cần đảm bảo rằng 2 thanh này được thẳng trên cùng một bề mặt, song song với những thanh trước. Sau đó, dùng một sợi dây, tôi sẽ buộc níu đầu bên ngoài của 2 thanh vừa có được lên cánh trên giống như hình dạng mà bạn đang thấy. Để nắn các vòng đuôi, ta sẽ dùng 4 thanh 60cm còn lại, rồi lấy từng thanh đặt một ống PVC 42 lên trên. Ta cẩn thận nắn theo cho tới khi thanh được mềm ra và dễ dàng bẻ cong được như thế. Ở đây, tôi đã nắn được 4 vòng tròn với 2 vòng lớn có đường kính 21cm và 2 vòng nhỏ hơn với đường kính 15cm. Lấy khung diều, ta sẽ để mặt trước lên trên, rồi đặt vòng tròn lớn vào hai bên đầu ngoài và 2 vòng nhỏ hơn vào bên trong,
rồi cố định tất cả chúng lại, đồng thời dùng thêm đoạn tre ngắn nối từ vòng nhỏ qua bên vòng lớn buộc lại trông như thế. Như vậy chúng ta đã có được một khung diều nhìn cũng rất thú vị. Bây giờ tôi sẽ thoa keo vào khung ở khoảng giữa cánh diều mặt bên trên và dán vào một miếng vải màu cam có bề rộng 30 cm. Rồi lật qua phía sau, ta sẽ thoa keo đều theo mép vải ở bên ngoài vào khoảng 2 cm, dán tiếp vào một miếng vải hai màu, rồi thoa keo ngoài đầu cánh, dán lại cho căng và dán thêm hai bên mép cánh. Với phần đuôi, tôi sẽ dán màu đen cho hai vòng nhỏ và màu cam cho hai vòng lớn. Vậy là xong, chúng ta đã có được một con diều thừng với nhiều màu sắc khác nhau, nhìn rất đẹp mắt. Để nối dây cho diều, tôi sẽ đo từ thanh cán qua hai bên thanh cánh trên 11 cm và dùi thành lỗ thông qua ở hai vị trí đã làm dấu. Dùng một đoạn dây có chiều dài bằng gấp 3 lần qua hai lỗ đã tạo, rồi mới buộc lại ở hai đầu để nó tạo ra một dây lèo trên như thế. Tiếp theo, lấy một sợi dây khác có chiều dài gấp 2 lần bụng diều, tôi sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ dây này vòng qua dây lèo trên. Ta sẽ chỉnh cho dây được vào giữa tâm như vậy rồi mới siết chặt. Với đầu dây còn lại của dây này, ta sẽ buộc vào thanh cán phía bên dưới cánh diều. Đồng thời dùng thêm một đoạn dây nữa, tôi cũng sẽ buộc thành vòng ở một đầu dây và xỏ qua giữa sợi dây vừa có, siết lại cho chặt. Với đầu còn lại của dây, ta sẽ buộc vào một đoạn cây ngắn. Tuy nhiên, diều sẽ chưa thả được nếu như không có một cần răng. Tôi lấy một thanh tre có chiều dài 1m20 và thanh này sẽ có một bề mặt rộng 2 cm và mặt bên hông khoảng 8 mm. Sau đó làm dấu lại ở giữa tâm của thanh, rồi từ dấu tâm này ta vắt xéo ở hai bên mép có bề mặt rộng hơn hướng ra bên ngoài để một nửa bên của thanh chuyển sang dạng hình thang. Từ điểm bắt đầu vót nhỏ dần đều ra tới bên ngoài khoảng 1,3 cm. Với bên mặt ruột tre, ta cũng vót sửa qua ở phía bên ngoài giúp bề mặt được bằng phẳng, rồi xoay nửa bên còn lại qua vót tương tự giống như vậy, để khi bẻ cong, hai nửa bên của thanh sẽ được cong đều bằng nhau như thế và ta có được một thanh cần răng. Việc tiếp đến là đi tìm một chai nước suối đã được sử dụng hết nước ở bên trong với vỏ bọc ở bên ngoài thật mỏng. Tôi sẽ cắt bỏ đoạn gồ ghề này đi, tạo ra một mặt bằng ở chai trông như vậy, rồi cẩn thận cắt thật đều theo dạng xoắn ốc cho đến khi được một đoạn dài hơn 1m20 và bề rộng ở mặt này khoảng 7 mm. Ta cũng cần lưu ý chọn khoảng vỏ không có điểm gờ nổi như thế sẽ giúp răng được kêu lớn hơn. Để buộc vào thanh, tôi sẽ cần tìm một đoạn dây thun của ruột vỏ xe. Ta cắt dây này ra thành hai đoạn ngắn, rồi lấy một đoạn ghép vào một đầu thanh sao cho khi ghép xong nó có dạng trông như thế, và dùng băng keo ta quấn thành nhiều vòng cho dây thun được cố định vào thanh. Việc này sẽ giúp cho đầu thanh được mềm để khi gắn dây vào sẽ không bị cấn là đứt dây. Với đầu thanh ở bên, tôi cũng sẽ buộc tương tự giống vậy. Tiếp theo, từ một đầu thanh ở mặt ruột tre, ta sẽ áng xuống khoảng 8 cm, rồi đặt một đầu dây răng vào dấu này và chừa dư ra một đoạn như thế. Dùng dây thun đã được cắt thành từng sợi nhỏ, ta cẩn thận quấn thành vòng tại vị trí đã làm dấu. Khi quấn, bạn nhớ kéo dây thật căng để mối buộc được trở nên chắc chắn hơn. Đến đây, ta xếp đoạn dư bên dưới lên, quấn qua thêm nhiều vòng nữa, rồi dùng băng keo cố định lại tại mối này. Sau đó, vòng dây răng qua bên đầu thanh, tôi kéo cho dây được thẳng ra về tới đầu bên của thanh và đẩy đầu này xuống tạo ra một đường cong giống như hình một cánh cung, rồi vòng dây qua, ta để dư ra khoảng 10 cm và buộc một mối khóa dây răng tại vị trí này. Vậy là xong, chúng ta đã có được một thanh cần răng. Với việc buộc dây như thế, ta có thể dễ dàng tháo chúng ra khi không cần dùng đến để thanh được trả lại chiều thẳng giống như lúc ban đầu. Việc còn lại là lấy một đoạn tre dài khoảng 25 cm với một rãnh chữ U ngay giữa tâm và nối nó vào chính giữa bên phía dưới cần răng. Tuy nhiên, trong khi đang làm vì sơ suất nên cần răng cũ đã bị gãy, tôi đã có thay vào đó một cần răng mới. Giờ thì ta sẽ gắn nó vào phía trên đầu diều và cẩn thận buộc thêm ở hai bên giúp cần răng được cân bằng với diều như thế. Mọi thứ đã xong, chúng tôi sẽ cùng nhau mang con diều đem ra ngoài cánh đồng. Ngoài đồng, gió đang thổi vi vu, tôi nối dây vào diều rồi cầm dây đi. Đợi gió đều thêm một chút nữa, tôi sẽ kéo diều bay lên. Bạn thấy, ở trên cao, ánh nắng mặt trời rọi xuống làm từng màu sắc của diều nổi bật hẳn ra, nhìn rất đẹp mắt. Và đôi khi, những cơn gió mạnh giật lên khiến dây trở nên thật căng và lá răng trên đầu diều tạo ra một âm thanh làm chúng tôi cảm thấy rất phấn khích.
Cứ thế, tôi và bạn kế bên mải mê thay phiên nhau thả và lắng nghe âm thanh vui nhộn đang phát ra từ trên con diều trong suốt một ngày dài rất thú vị như thế.